Hello, xin chào mọi người. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho bạn cái Wixi bánh kem dâu nhé. Thì cái video trước mình hứa mình sẽ làm trận chiến của những con vô cực phần 2, nhưng mà tại vì em của mình lúc đó nó bận, nó đi vắng rồi nên là mình chưa có làm được. Phải cho hai người suốt thì nó mới công bằng cùng một lúc được. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho bạn cái Wixi bánh kem màu vàng, có 6 cái trái dâu nè, cực kỳ slow resin luôn nhé. Mình mua cửa tiệm gần nhà mình á, người này rất là thân với mình, bán cho mình với giá 85.000, cực kỳ thơm luôn. Em ngửi xem có thơm không? Rất là thơm anh ạ. Để em thử bớt nha. Em mình đang mở ra mọi người ạ. Rồi, đưa cái bao cho anh. Đây Đó, bạn thấy nó cực kỳ slow resin luôn. Đây, bớt trên đầu cho bạn xem nha. Đấy, super slow resin luôn nha mọi người. Em này chơi rất là đã, rất là thơm và rất là đẹp. Em này mình chỉ mua tới giá 85.000 thôi. Với lại bên ngoài thì nó sẽ bán là 100 mấy, mà người này rất là thân với mình là bán giá 85.000, rất là rẻ mà lại rất là đẹp. Đây, có 6 cái trái dâu nhá. Đây, cực kỳ thơm luôn. Em bớt cho mọi người xem đi, để trên đây nè. mình sẽ bớt cho các bạn xem nhé. Em thấy nó có super slow resin không? Có. Dạ có nè. Các bạn thấy đã chưa? Super slow resin luôn nhé, cực kỳ thơm. Thì nếu bạn nào thích em này thì cứ tới địa chỉ thì mình sẽ để dưới mô tả nha. Mình sẽ nói luôn trong video này. Cái địa chỉ đó là ở ngay trường Khánh Hội A. Các bạn nhìn đối diện qua thì nó sẽ có một cái quán bán kem. Thì ở kế bên cái quán bán kem đó có một cái hẻm, các bạn đi vô thì sẽ thấy một cái shop chia một đống đồ. Thì bạn cứ đi vô, các bạn sẽ tìm thấy em này hoặc là những em đẹp và trọng tâm khác nữa mà mình rất là thích em bánh kem này. Đấy, bạn thấy chưa? Nếu bạn nào chưa nghe mình nói kịp thì bạn có thể tua lại, hoặc là mình sẽ để dưới phần mô tả nha, bởi vì mình nói hơi nhanh. Vậy cực kỳ đẹp luôn, thơm á. Đây, Em ngửi được. quá thơm. Em ở đây nha. Anh sẽ lấy thêm Wixi để giới thiệu cho các bạn luôn. Ở dưới mình còn khá là nhiều cái Wixi. Ok mọi người, thì em có ngồi đây đi, không cần nói gì hết, hoặc là em có thể bớt cho mọi người xem. Ok mọi người, mình đi lấy lẹ em lên liền nha, 1 phút thôi nha. Các bạn xem các bạn hãy xem Wixi này nhé. Khi mà mình bóp nó như thế này thì nó rất là chất tăng nhé. Wixi này mua với giá là 85.000, là một cái tiệm mà rất là thân với hai anh em mình, họ bán rẻ và anh hai mình nó lên. Chào mọi người, mình đã quay trở lại rồi đây. Thì đây, mình đã lấy thêm Wixi để chơi. Anh ơi, cất cái này vô đi anh ơi. Mình đã giới thiệu xong Wixi bánh kem cho mọi người nhé. Đây là Wixi bé gấu. Mình sẽ cất với Wixi bánh kem vào. Nó cũng rất là thơm đấy mọi người ạ. Anh thử đi. Thơm quá. Thì em giới thiệu giùm anh đi. Anh sẽ cất bé bánh kem này vào bọc, rồi hai mình sẽ cùng giới thiệu. Rồi bé này cũng rất là super slow resin. Em mình không giỏi nói tiếng Anh cho lắm, là ở đây lần đầu tiên nó nghe chữ super slow resin, bởi vì lâu lắm rồi nó không có biết, nó không có chơi mấy cái Wixi, mấy cái hot, nó không biết mấy cái ký tự trong Wixi. Chỉ có người chơi Wixi gì như mình mới biết thôi. Ok, có gì đây là bé gấu. Đây là một bé gấu mà anh hai mình mua ở đâu đó chứ nữa anh bé hai gấu brown. Thì ok, tới mình sẽ nói địa chỉ với bạn để mình bỏ cái bé bánh kem dâu này vào bọc để cho nó giữ được mùi thơm và nó sạch sẽ. Thơm quá. bé này rất là Super slow resin để bạn thấy nha. Đấy, super slow resin luôn nhé, bóp cực kỳ đã. Đó, bạn thấy chưa? Mà mình nói chứ các bạn là những bạn nào chơi kỹ thì nó mới không bị rách nha. Đây, cái loại này rất là dễ rách. Hồi đó mình lỡ bóp hơi mạnh quá nên là gì nó rách rồi. Đây các bạn thấy ngay cổ. Đó, bị rách rồi nè. Lỗ tai cũng vậy. Mà mình sẽ chỉ luôn cho các bạn cách khắc phục khi Wixi bị rách nhé. Bạn sẽ phải ra tiệm tạp hóa gần nhà bạn để bạn mua một cái keo sữa. Ra keo sữa, các bạn chích vào giữa cái chỗ mà bị rách như thế này. Chích vào thì nó sẽ dính lại bình thường. Bữa giờ mình quên mua keo sữa cho em này nữa. Bé này tên là bé gấu brown, cực kỳ thơm, đẹp dễ thương. Giá là 152.000. Đúng rồi.
mình mua ở Aurora Shop á, thì Aurora Shop có rất nhiều địa chỉ và chỗ đó cũng rất là nổi tiếng, nên là các bạn có thể lên Google và search nha. Ok. Thôi chúng ta đã giới thiệu xong cái này rồi, chúng ta giới thiệu Okay. thêm em này nhé anh ơi. Chúng ta sẽ giới thiệu một em nữa. Đúng rồi anh thôi. Đây nè, cái bọc này em bỏ vô đi. Đây là cái bút xi bút của mình, cực thơm luôn. Đây là một bé bún, bé cuốn nha, mà mình đặt tên cho bé là bé bún. Đây là một cái bánh mì kẹp, ở trên là màu cam, bánh mì màu cam màu trắng ở giữa. Khoan, anh phải giới thiệu bề ngoài trước cái đã. Sau đó là một lớp rau hay là một lớp tương gì đó màu hồng hồng đỏ đỏ. Ok, ở dưới là một lớp salad. Và ở đây thì có một bé cuốn nằm rất là dễ thương. Đây, hai mắt, cái mũi, cái miệng rất là dễ thương luôn nè. Và trên người nó có mấy cái đường y như chó thiệt luôn, cuốn thiệt. Mình hay nói lộn. Ok, và các bạn có thể nhìn xung quanh. Đây, ở đây nó có đây một cái thân của bé bún. Và đây cái chân của bé bún nè. Ok, thì ok, giờ mình sẽ test thử nó. Đầu tiên, trước khi bóp chúng ta phải nhận xét mùi. Anh thấy là cực kỳ thơm luôn. Em thử nữa coi. Em thấy nó không còn thơm như hồi đó. Chắc tại anh để lâu quá ấy. Hoặc là anh bóp nhiều quá nên là cái mùi tai của anh nó lấn át cái mùi rồi. Mà em có ngửi thấy mùi thơm không? Em chỉ ngửi thấy một chút thôi à. Mà nó có thơm không? Dạ có. Rồi nè, mình sẽ bóp cho các bạn xem nha. Sau đó mình sẽ bóp. Ok. Em này thì chỉ slow raising thôi chứ không có super nha mấy bạn. Slow raising thôi. Đấy. Thử bóp nha. Ok, mình sẽ bóp và nhận xét super slow raising hay là slow raising. Ok. Em phải bóp trên đầu mới khán giả mới thấy, chứ em bóp ở dưới đâu có ai thấy đâu. Đó, các bạn thấy là nó tăng lên hơi nhanh nên chỉ là Mình slow raising thôi. bên dưới. Là chỉ là slow raising thôi. Chứ không phải super slow raising. Super slow raising là cái dạng mà cực kỳ chậm tăng như là cái bánh kem này nè. Đó, bánh kem này nè gọi là cực kỳ chậm tăng, gọi là super slow raising. Hoặc là bé gấu. Đây, hoặc là bé gấu thì sẽ super slow raising. Và em này mình mua ở An Shop nha. An Shop cũng rất là nổi tiếng và cũng có nhiều địa chỉ. Bạn có thể lên Google và search luôn, giống như Aurora Shop vậy đó. Thì nếu các bạn thấy hay đừng quên like, share và subscribe nhé. Còn các bạn thích em nào nhất trong ba em này thì hãy để lại comment cho tụi mình biết nha. Đây, em cầm cái gấu gì mà. Đây, các bạn thích em nào nhất trong ba em này, hãy nói cho tụi mình biết để mình các bạn mà ở phần comment nhé. Và nếu mà các bạn chọn mấy gấu thì ghi là team gấu, chọn mấy bánh kem dâu thì ghi team bánh kem hoặc là team bánh kem dâu, chọn bé này thì ghi bánh mì kẹp cuốn hoặc là bé cuốn. Ok, Và xin chào mọi người và hẹn gặp lại.